Ôi trời ơi, rất là nhiều luôn kìa. Đông lắm, cực kỳ đông luôn. Đây là hầu hết toàn người già đúng không? Khi mà mình nói là rất là nhiều người già, nhiều người không tin đâu, nhưng mà đây mình quay cho mọi người xem là mọi người biết thôi. Trong những video gần đây nhất của Linh ấy thì có rất là nhiều người nói là ở Trung Quốc thì họ đang có một loại dịch bệnh rất là khủng khiếp và họ phải chạy sang Việt Nam. Đây là một cái nghề mà của những người dân biên giới ở Móng Cái. Thì tóm lại là cũng rất là vất vả, mọi người là vất vả mà. Buổi sáng thì có những người phải xếp từ sớm ấy, nhờ cô nhờ từ 4-5 xếp giờ từ cháu sớm đấy, 4 giờ là mới lên rồi. Vâng. Anh ơi cho em xin một tờ được không? Vâng, em xin ạ, cảm ơn anh. Ni hao. 做禁毒知识的宣传，我跟解释一下。我看一下。OK， 谢谢。Có một số người thì cho rằng là người Trung Quốc sang Việt Nam được, nhưng mà người Việt Nam sang Trung Quốc thì không thể được, hay là rất là khó này kia, thì thực tế là quá là đẹp luôn. Đường phố của họ thì phải nói là quá là tuyệt vời. Ở Trung Quốc thì có một cái cũng khá là đặc biệt, khá là ấn tượng đây. Đó chính là quý vị khán giả thân mến, chào mừng mọi người đến với kênh của Vương Linh Vlog. Hiện tại thì Linh đang có mặt tại một cái bãi trông giữ xe trước khu vực cửa khẩu Móng Cái của Quảng Ninh Việt Nam. Và đây thì đều là những cái chiếc xe của những người dân địa phương. Họ hàng ngày họ đến đây gửi xe và sau đó là làm những cái công việc liên quan đến khu vực giữa hai cửa khẩu. Và đa phần thì những người dân chúng ta đến đây thì sẽ làm nghề xách hàng mọi người ạ. Có nghĩa là xách những cái loại hàng hóa của Việt Nam sang bên Trung Quốc, hoặc là sang bên Trung Quốc thì lại xách những loại hàng hóa của Trung Quốc quay trở về Việt Nam. Mỗi ngày thì tối đa thì mọi người sẽ, nói chung là mọi người sẽ cố gắng làm được cái nhiều lần nhất có thể. Đó. Thì bây giờ thì mình sẽ tiếp tục di chuyển vào phía bên trong khu vực cửa khẩu để quay thêm về cái hoạt động xách hàng hóa này, cũng như là để xem là ngày hôm nay thì ở bên Trung Quốc thì họ có nhiều những du khách của những người Trung Quốc đến với Việt Nam như những ngày trước đó hay không. Đây thì bây giờ mời các bạn sẽ di chuyển theo Linh. Như mọi người thấy thì hiện tại đang là khoảng 12 giờ trưa và cái bãi trông giữ xe này thì vẫn còn rất là nhiều những chiếc xe. Nếu mà cộng dồn vào chỗ này thì chắc cũng phải 1.000 đến 2.000 chiếc xe mọi người ạ. Có nghĩa là tương đương với ít nhất là 1.000, 2.000 người. Đó. Và đa phần những cái chiếc xe máy này thì đều là của những người Việt Nam của chúng ta thôi. Đó, và kia kìa, những cái người dân kìa, những người này là những người làm nghề xách hàng. Có nghĩa là đấy, như mình vừa nói, có nghĩa là những người mà xách hàng hóa từ Việt Nam sang Trung Quốc. Ví dụ như là những cái mặt hàng, những cái gói kẹo này, bánh này, cà phê, hay là những cái gói sầu riêng chẳng hạn. Rất là nhiều những mặt hàng khác nhau mọi người ạ. Mặc dù bây giờ đang là buổi trưa nhưng mà gần như là không có một cái sự nghỉ ngơi nào hết. Mọi người vẫn đang làm việc rất là chăm chỉ. Đây này, những cái thùng hào hảo này chuẩn bị được cho vào những cái túi hàng hóa và đóng lại, sau đó sẽ vác sang bên phía Trung Quốc. Buổi sáng là các cô là mấy giờ là đã ra đây xếp hàng? Buổi sáng thường là 7 giờ. 7 giờ đã 7 giờ thì vâng. là xếp hàng vào. Vâng. Thì xếp hàng vào thì các chú cũng xếp lần lượt đi cho nó đều, nó cũng không có gì chen lấn nhau cả. Vâng. Đấy. Thế là các chú biên phòng mỗi ngày là cô xách được bao nhiêu chuyến? Mỗi ngày thì cô chỉ xách được 1 chuyến. Có ngày hôm nào mà hoạn lắm thì được 2 chuyến. Vâng. 2 chuyến chỉ giá chỉ được hơn 100 bạc thôi, 150 bạc thôi. Người ta sẽ tính tiền như nào để trả lương cho mình ấy? Tính theo cân. Tính theo cân. Và 1 đồng 1 cân ấy, các cô vừa tính 1 đồng 1 cân thì 150 1 cân. Nói chung là chỉ được vậy thôi. Vâng. Cũng không được cái gì đâu, nhưng mà bây giờ cuộc sống thì gọi là hơn trăm, chỉ được cái bữa thức ăn qua ngày thôi cháu ạ. Thế chẳng có cái gì. Mình là người ở Móng Cái. Các cô là ở Móng Cái. Đúng rồi. Vâng. Đúng rồi. Vâng. Thế là các cô là làm cái công việc này lâu chưa? Thì nghĩa là có cửa khẩu rồi các cô làm, các cô dân Móng Cái là các cô kiếm cơm kiếm áo ở đây rồi các cô phải đi thôi. Có nghĩa là cô làm nông sau đó các cô tranh thủ. Thế thì đấy. Cũng phải làm được bao nhiêu năm rồi nhỉ? Từ năm thì cái năm mở cửa khẩu đến bây giờ 89 thì bây giờ nói chung là chẳng giàu đâu, chỉ là dân thôi, làm bữa qua bữa thôi chú ạ, cháu ạ. Các cô đi làm về. Trước ngày xưa thì các cô còn làm cái ruộng cái luôn thì chỉ về là đủ vào cái đồng phân đồng do rồi là thóc giống thóc má thôi. Cũng vất vả lắm, cũng chẳng có cái gì gọi là sung sướng gì đâu, gọi là kiếm để qua ngày thôi. Thế là bình thường là cô là hay xách gì hàng? Các cô thì bình thường các cô hay sắm là củ cải, xì dầu, mắm muối, rồi nói chung là những cái đồ ăn thực vật hàng ngày của dân thôi. Nhưng mà có hàng của Việt Nam mình xách sang bên kia không cô? Có hàng Việt Nam sang thì hàng Thái là chung ở Việt Nam nó cũng không cho đi.
nó cũng cho đi những cái hàng ví dụ như là gói mì tôm hay là gói xà phòng rồi thì chai nước mắm nước muối vậy thôi. Đấy là những cái hàng của Việt Nam sang bên Việt kia. Nam sang. Vâng. mà thuộc hàng cấm, hàng Thái thì Việt Nam nó cũng không cho sang đâu. Dạ. Đấy. Còn hàng Trung Quốc sang là cũng là chủ yếu là những cái mặt hàng đấy ạ cô? Hàng Trung Quốc sang thì cũng có mắm muối, có gạo thóc, cũng có là ngô khoai đậu. Nói chung là nó cũng có nhiều những cái mặt hàng mà hàng Trung Quốc thì đi được, mà hàng nhái, hàng lung thì cũng không đi được. Dạ. Hàng nhái về Việt Nam cũng không đi được. Không đi được đúng không? Nói chung là thôi thì Đây thì đây là một cái nghề mà của những người dân biên giới ở Móng Cái. Thì tóm lại là cũng rất là vất vả, mọi người là vất vả mà. Buổi sáng thì có những người phải xếp từ sớm ấy, nhờ cô nhờ từ 4-5 xếp giờ từ cháu sớm đấy, 4 giờ là phải lên rồi. Vâng, để mà mình có thể được sang nhanh. Ngồi 2 tiếng đồng hồ mới đến 7 giờ, mà không xếp thì gọi là cả ngày không sang được một chuyến. Vâng. Đấy thì trung bình nhé, bây giờ cháu xin phép cháu hỏi các cô là ví dụ trung bình một tháng mà cô đi đều là mỗi tháng mình kiếm được khoảng bao nhiêu tiền? 5 triệu đến 6 triệu vậy thôi. 5 triệu đến 6 triệu thôi. Cũng không có được bao nhiêu đâu, chỉ đủ về phải làm cả tháng. Rau dưa thôi. Vâng. Rau dưa thì làm được rồi thì mua cái con cá, con mắm rồi miếng thịt miếng giá về nấu ăn thôi. Dạ. Không có để ra đâu. Vâng. Đấy, các cô là như vậy, các cô có sao các cô nói vậy. Vâng. Cũng không bốc phét được đâu. Dạ. Bốc phét. Không được nhà nước mà bốc phét là chết đấy. Vâng. Dạ. Thế thôi cháu cảm ơn các cô nhé. Vâng. Đấy. Vâng. Cảm ơn ạ. Mỗi ngày thì ở cái khu vực mình đang đứng này sẽ có rất là nhiều những người Việt Nam. Trước cái khung giờ là khoảng 7 giờ sáng ấy, thì cái cổng này sẽ đóng. Và sau đó là sau 7 giờ đúng thì là những anh biên phòng anh sẽ mở cổng, và sau đó là mọi người sẽ được đi vào phía bên trong kia để xếp hàng làm thủ tục sang bên Trung Quốc. Ngày xưa ấy thì là mọi người sẽ phải giống như kiểu là chạy đua ấy. Ai cũng sẽ cố gắng chạy đua nhanh nhất có thể để có thể là được làm thủ tục trước, và sau đó là sẽ sang bên Trung Quốc trước. Đấy, trời ơi, rất là nhiều những chiếc xe ô tô này và những cái chiếc xe khách này, những cái chiếc xe khách cỡ lớn này đó. Thì thời gian gần đây ấy, nhất là khoảng 1-2 tháng đổ lại đây thì có rất là nhiều những cái chiếc xe như vậy đến với khu vực cửa khẩu Móng Cái để mà chở du khách Trung Quốc họ đến Việt Nam chơi, và sau đó là sẽ đưa sang những cái tỉnh thành khác nhau. Nhưng mà đặc biệt là họ sẽ chủ yếu là đi đến Hạ Long hoặc là Hà Nội mọi người ạ. Kìa. Đây là cái khu vực cổng chính, và mọi người nhìn phía xa ngoài kia xem, rất là nhiều những chiếc xe khách đúng không? Trời ơi, hàng dài. Thật sự là khoảng 1-2 tháng trở lại đây thì khách Trung Quốc đến với Việt Nam rất là nhiều luôn. Nhìn kìa, nếu mà chỉ để nhìn và ước chừng ở đây thôi thì riêng hai cái chỗ này thôi thì khoảng 50 chiếc xe rồi mọi người ạ. Đây là những chiếc xe khách, những cái chiếc xe khách của bên Việt Nam chúng ta này. Đó, những đoàn xe này sẽ chở du khách của Trung Quốc mọi người ạ. Bây giờ thì đây cho mọi người xem. Đây là những cái du khách Trung Quốc họ đã đi chơi ở Việt Nam về rồi, và bây giờ họ đang chờ đến giờ để xếp hàng lần lượt vào bên phía trong cái khu vực nhà này. Đấy, để vào trong nhà chờ, và sau đó là sẽ làm thủ tục và quay trở về đất nước họ. Còn việc là hôm nay có nhiều khách Trung Quốc đến Việt Nam hay không thì lát nữa mình phải đi qua được cái cửa này cơ. Có nghĩa là mình phải làm thủ tục xong rồi mình bước vào phía bên trong kia thì mình mới biết được rằng là có nhiều không. Ôi trời ơi, rất là nhiều luôn kìa. Đông lắm, cực kỳ đông luôn. Wow, những ngày hôm nay thì du khách Trung Quốc đến với Việt Nam cực kỳ đông luôn. Đó. Và bây giờ thì mình sẽ tiếp tục di chuyển vào phía bên trong để mà thử xem là ở bên trong đấy thì còn nhiều không, cũng như là để tìm hiểu xem về cái nghề nghiệp là xách hàng của những cái cô xách hàng địa phương ở đây. Vẫn còn rất là nhiều những chiếc xe đi lại ở đây này. Đó, đây là những đoàn khách mà họ đã quay trở về Trung Quốc của họ rồi, họ đang chờ đến giờ thôi. Đấy, nhiều lắm mọi người ơi, bao nhiêu đoàn khách luôn. Đây là hầu hết toàn người già đúng không? Khi mà mình nói là rất là nhiều người già, nhiều người không tin đâu, nhưng mà đây mình quay cho mọi người xem là mọi người biết thôi. Thật sự là mình chưa thể nào mà xếp hàng vào bên trong được mọi người ạ, vì quá là đông luôn. Kia là những người Việt Nam nhé mọi người. Những người đang đứng hàng ở đây thì đều là những người Việt Nam, còn những người đang đứng thành đoàn cái kia đều là những người Trung Quốc, và kể cả những người đang đứng trước mặt mình đây thì đều là những người Trung Quốc. Số lượng quá là đông cho nên là những cái anh cán bộ ấy cũng rất là vất vả trong cái thời gian gần đây để mà có thể là
làm việc và giải quyết nó một cách nhanh chóng hơn ấy. Thực sự là cực kỳ đông luôn đấy. Linh đã lại bước sang cái khu vực giữa hai cửa khẩu Móng Cái và Đông Hưng rồi, và lúc nãy thì mình đã phải xếp hàng khoảng hơn 2 tiếng mọi người ạ. Tại vì cái số lượng người quá là đông, cho nên là xếp hàng rất là lâu thì mới có thể đặt chân sang bên này. Trong khi đó thì có những cái ngày mà giả sử không có khách chẳng hạn thì mình đi chỉ khoảng 5-10 phút thôi. Đó, và cái lượng người thì lúc nãy khi mà đứng ở ngoài thì nhìn vào thì rất là đông luôn. Tuy nhiên là sau 2 tiếng mình xếp hàng thì mọi người cũng đã vãn đi khá nhiều rồi. Và phía trước mọi người thấy không, vẫn còn rất là nhiều những đoàn khách họ đang nối đuôi nhau để xếp hàng vào làm thủ tục và sau đó là sẽ đi du lịch ở Việt Nam. Và cái đoàn khách này thì có vẻ là trẻ hơn những đoàn khách trước đó mình từng quay. Những người này thì có vẻ trẻ hơn khoảng 30-40 tuổi thôi. Và đa phần ấy thì như những cái video trước Linh quay thì đa phần vẫn là những cái đoàn khách của những người già, những người trung tuổi, những người già là chính. Và mọi người ạ, không chỉ là những cái người Trung Quốc sang Việt Nam đâu. Đây, ví dụ như là những cái cô đang đẩy những chiếc vali này thì đó đều là những người Việt Nam làm nghề xách hàng. Và ở Móng Cái thì những người làm cái nghề này rất là nhiều. Mỗi buổi sáng ấy, khi mà đứng xếp hàng trước cửa khẩu để chờ đến giờ làm thủ tục có thể di chuyển, là chờ đến giờ làm thủ tục để mà có thể di chuyển sang Đông Hưng ấy để làm nghề xách hàng ấy, thì riêng những người làm ở Móng Cái thôi thì cũng đã khoảng, nói chung là cũng chắc phải gần 1000 người mọi người ạ. Đông cực kỳ luôn. Đấy, thì những người xách hàng của Việt Nam ấy, đây, ví dụ là những cái cô như này đó, xách những cái túi nhỏ như vậy thôi. Trong đó thì có những loại hàng hóa của Việt Nam sẽ xách sang Trung Quốc, và sau đó thì đến bên Trung Quốc thì họ cũng sẽ lại xách những cái mặt hàng từ Trung Quốc về Việt Nam. Đây là một nghề nghiệp của những người địa phương. Và có nhiều những cái bình luận cho rằng là không nên tiếp đón khách Trung Quốc đến Việt Nam. Thì thực tế là thực sự là khi mà mình ở biên giới thì mình mới biết được rằng là có rất là nhiều những cái loại, có rất là nhiều người phụ thuộc, có nghĩa là cái nguồn thu nhập của họ phụ thuộc vào cái du khách của Trung Quốc rất là nhiều. Đặc biệt là những ví dụ như là những khách sạn này, nhà hàng này, hay là kể cả những cái người mà dân bình thường như vậy thôi, thì họ làm một cái nghề xách hàng thôi thì mỗi tháng họ cũng ít nhiều cũng có cái thu nhập để mà có thể nuôi sống gia đình. Đó, cho nên là nếu mà giả sử mà đóng cửa thì thực sự là cả hai bên đều gọi là đều thất thu đi một cái khoản thu nhập rất là lớn, chứ không phải là bình thường đâu. Và hàng năm ấy thì riêng ở thành phố Móng Cái này thôi thì cũng tổ chức rất là nhiều những hoạt động quảng bá cái du lịch của Móng Cái này đến với bên phía Trung Quốc bằng những cái việc là ví dụ như là mở những hội chợ, có nghĩa là những hội chợ đan xen giữa hai nước này, hoặc là những cái chương trình kết nối văn hóa chẳng hạn. Thì hôm trước thì Linh cũng vừa quay một video xong đấy, mọi người có thể xem ở trên kênh của Linh đây này. Những em nhỏ này thì đã phải đi xách hàng theo bố mẹ rồi đây này. Đó, đây là những cái nghề xách hàng, gọi là nghề xách hàng. Ở cửa khẩu thì mới có những nghề như vậy thôi mọi người ạ. Hôm nay thì không biết là ở cái khu vực này thì biên phòng của hai nước đang phát những cái tờ gì cho người dân ấy. Mình thấy có một vài người đang đứng phát. Đó, cả hai nước ấy, chắc là những cái gì liên quan đến truyền bá các thứ thôi. Có nghĩa là những cái thông tin mang tính của người dân. Đó. Anh ơi, cho em xin một tờ được không? Vâng, em xin ạ, cảm ơn anh. Đây là cái gì đây? Có nghĩa là đây là những cái gì mà liên quan đến tờ rơi để mà gọi là đây, gọi là tuyên truyền về cái việc là tại vì cũng gần Tết rồi cho nên là đó. Đây là liên quan đến những cái mặt hàng, gọi là những cái mặt hàng mà nghiêm cấm khi mà đi qua cửa khẩu ấy. Đó, đây là các anh đang phát ở đây. Đó, đồn biên phòng cửa khẩu quốc tế Móng Cái này, ví dụ như là heroin, thuốc lắc này, ma túy đá này chẳng hạn. Đó. Đó thì ngoài bên mình thì cũng có bên Trung Quốc thì người ta cũng đang phát những cái tờ rơi. Ni hao， 了解一下吗？做禁毒知识的宣传，我跟解释一下。我看你先 ，OK， 谢谢。Đó, đây là một cái tờ gọi là cũng là một cái tờ truyền bá những cái thông tin mà liên quan đến cái việc là chắc là cũng nội dung thì chắc cũng tương đương giống nhau thôi. Đó,谢谢。Đó,谢谢。Wow, cái này đông quá. Đây, bây giờ thì Linh sẽ tiếp tục di chuyển sang bên phía cửa khẩu Đông Hưng.
Và đây, wow, đây là một cái hoạt động của biên phòng hai nước ấy. Đó, Linh lại đang đi trên một con đường của thành phố này rồi, và đúng là cứ mỗi lần qua cái con đường này thì Linh lại muốn đem cái máy quay của mình ra để quay những cái khung hình ở đây. Phải nói thật rằng là đây chỉ là một cái thành phố cấp huyện của họ, một cái thành phố để đánh giá thì ở bên Trung Quốc người ta đánh giá cái thành phố này là chỉ ở cấp 6 thôi. Tuy nhiên là mọi người hãy xem là cái giao thông của cũng như là những cái con đường của họ xem, rất là nhiều những cây xanh và cực kỳ đẹp luôn, sạch sẽ. Thực sự là về vấn đề mà về ô nhiễm không khí này, hay là về những cái vấn đề mà liên quan đến đường phố, giao thông các thứ ấy, thì thực sự là nếu mà các bạn có cơ hội được trải nghiệm và đến thực tế ở bên ngoài thì mọi người sẽ phải rất là choáng ngợp. Ít nhất là về mặt này. Đó, ở bên ngoài thì có những cái làn xe riêng dành cho ô tô. Đó, còn làn mình đang đi đây là làn dành cho những cái chiếc xe điện này, hay là xe máy chẳng hạn. Thực sự là nhìn những con đường này đúng là chỉ biết ước ao thôi mọi người ạ. Quá là đẹp luôn. Cây cối họ cũng rất là nhiều và thực sự là rất là ít rác thải ở trên đường. Đó, họ sẽ chia từng cái làn ra, ví dụ làn đi bộ này, các thứ. Mà đây mới chỉ là một thành phố nhỏ thôi nhé. Nếu mà đi đến những thành phố lớn của Trung Quốc ấy, thì họ đi bộ rất là nhiều. Bây giờ thì Linh đang tiếp tục di chuyển để loanh quanh ở trên những con đường của cái thành phố này để xem là có những gì thú vị nữa có thể chia sẻ với quý vị khán giả bằng cái góc nhìn nó thực tế và khách quan nhất có thể. Đó, mọi người nhìn xem. Ở đây thì họ sử dụng những cái hệ thống vòi phun tự động như này này. Đó, ở trên những cái khóm hoa, những cái lùm cây ở vỉa hè này. Đó, họ sẽ sử dụng những cái vòi phun như vậy để tiết kiệm nhân công, nhân lực. Chỉ những ai đến cắt tỉa thôi, chủ yếu là cắt tỉa thôi. Còn nước thì họ sẽ phun như này đây. Đó, đây này. Đó, cho nên là lúc nào cây nó cũng tươi tốt, trông rất là đẹp mắt. Và đường phố thì lúc nào cũng sạch sẽ như này. Quá là đẹp luôn. Đường phố của họ thì phải nói là quá là tuyệt vời. Đây, chúng ta sẽ lại đến đây để mà dừng đèn đỏ. Đấy, có những ô riêng dành cho cái việc là chúng ta sẽ dừng đèn đỏ. Linh đang dừng chờ đèn đỏ ở một cái ngã tư rất là rộng của họ. Đây không biết gọi ngã tư có đúng không nữa, ngã tư. Nhưng mà cái đường của người ta thì tóm lại là nó rất là to. Và phía đằng trước kia là hình như là một cái khu của bể bơi trong nhà. Và kia, đó. Mỗi cái làn thì người ta sẽ có những cái cột đèn đỏ riêng. Đó. Cho mọi người xem qua một vòng này. Đó. Và ở đây thì đèn đỏ người ta sẽ không để số. Không để số đâu, kia kìa. Đó. Chưa đến lượt đi. Trong những video gần đây nhất của Linh ấy thì có rất là nhiều người nói là ở Trung Quốc thì họ đang có một loại dịch bệnh rất là khủng khiếp và họ phải chạy sang Việt Nam. Tuy nhiên thật sự ấy, thì sự thực ấy là không phải như vậy đâu mọi người ạ. Cuộc sống của họ vẫn rất là bình thường và cái loại bệnh đó ấy, ban đầu thì rất là nhiều báo chí người ta nói đến là loại bệnh đó là xuất phát từ Congo đúng không? Mà Congo thì đâu có phải là Trung Quốc đâu. Và cũng mới khoảng 2 ngày vừa rồi thôi thì cũng đã có cái thông tin đính chính về căn bệnh ở Congo này rồi. Đó thực tế là căn bệnh sốt rét mọi người nhé. Đó là cái bệnh sốt xuất huyết. Đó, kênh của mình thì mình sẽ cố gắng là mình sẽ không nói, có nghĩa là mình sẽ nói những cái gì nó khách quan, những cái gì nó thực tế nhất có thể. Đó, mình thì cũng không dám nói xiên nói sẹo, bởi vì là nói xiên nói sẹo thì nó cũng là một cái nó không tốt. Mình cứ thấy như nào thì mình nói như vậy thôi. Chiếc xe Hồng Kỳ này nhìn như Rolls Royce mọi người ạ. Ở Trung Quốc thì có một cái cũng khá là đặc biệt, khá là ấn tượng đây. Đó chính là những cái giàn giáo bằng tre. Thì ở bên này thì những cái tòa nhà theo cái kiểu mà tầm 10 tầng đổ xuống là người ta hay sử dụng những cái giàn giáo này lắm, hay sử dụng giàn giáo tre lắm. Và thỉnh thoảng ấy có những cái tòa nhà cao hơn như vậy rất là nhiều thì mình cũng thấy người ta sử dụng giàn giáo bằng tre, thì mình cũng không hiểu là tại sao họ chưa sử dụng giàn giáo bằng sắt mà vẫn sử dụng những cái giàn giáo bằng tre như vậy, thì cảm giác nó rất là nguy hiểm ấy. Nhưng mà có lẽ là họ chắc là phải vì một cái lý do nào đó thì họ mới sử dụng nhiều như vậy. Và bên Trung Quốc thì những cái chiếc xe công cộng hay kể cả những cái dịch vụ công cộng của họ thì rất là tốt luôn. Đây là những cái chiếc xe công cộng này. Đó,
những cái chiếc xe này thì người ta sẽ để la liệt ở trên những cái khu vực vỉa hè của Trung Quốc, và chỉ cần chúng ta có những cái app thanh toán bằng như tiền mặt thôi. Ví dụ như là ở Việt Nam thì chúng ta hay sử dụng những cái app kiểu Zalo Pay hay là Momo chẳng hạn để quét thẻ đấy. Đấy thì ở Trung Quốc thì họ sẽ sử dụng WeChat hay là Alipay, thì sử dụng hai phần mềm đó và quét một cái là cứ lấy xe mà đi thôi. Đấy. Ví dụ là tùy loại xe thì có thể là đi được bao nhiêu phút này, có những loại thì đi được 15 phút, có những loại thì đi được 30 phút chẳng hạn. Đây là một con đường mà người ta gọi là tổ chức những cái trò chơi kiểu ném vòng này, và đây là những cái đoàn khách Việt Nam này, đó. Đấy, mọi người có nghe thấy không? Đó. Đây là những cái trò chơi gọi là những cái trò chơi vỉa hè và hút rất là nhiều những bạn trẻ của Việt Nam đến đây chơi. Ở đây thì buổi tối thì mới đông vui, còn bây giờ thì họ đang lấy ra để mà bày ra trước thôi, chứ còn buổi tối thì mới đông vui. Đây, những cái người Việt Nam của chúng ta làm nghề xách hàng đây, mọi người sẽ thấy là rất là nhiều những hàng hóa của Việt Nam thì đây luôn ở trên những cái con phố này. Đó, và cuộc sống ở những cái khu vực gọi là những cái con đường của Trung Quốc thì nó vẫn diễn ra bình thường như vậy. Có một số người thì cho rằng là người Trung Quốc sang Việt Nam được, nhưng mà người Việt Nam sang Trung Quốc thì không thể được, hay là rất là khó này kia. Thì thực tế là mỗi cái quốc gia thì họ đều có những cái quy định riêng thôi. Đó, chúng ta phải đáp ứng được những cái quy định của quốc gia đó thì chúng ta cũng mới có thể bước chân sang đất nước họ. Thì Việt Nam của chúng ta cũng như vậy thôi. Việt Nam và Trung Quốc thì về những cái gì mà liên quan đến thủ tục xuất nhập cảnh thì mình thấy khá là giống nhau thôi. Và đương nhiên là khi mà qua lại thì hai bên thì đều cần có hộ chiếu này, cần có visa này, hoặc là với những cái người địa phương như mình ấy thì có thể là không cần đến cái đó, mà mình chỉ cần quyển sổ thông hành thôi, sổ của dân cư biên giới đó, mình có thể qua lại đây hàng ngày. Còn những người ở xa thì mọi người nhất định là mọi người sẽ đi theo cái kiểu là đi hộ chiếu visa, hoặc là nếu mà sang đây du lịch ấy, nếu mà sang cái thành phố biên giới này du lịch thì mọi người chỉ cần làm đăng ký tour và sổ thông hành thôi. Và vốn dĩ thì Linh cũng là một người có kết nối với những cái công ty du lịch ở Việt Nam và làm những cái tour mà liên quan đến du lịch ở Trung Quốc. Đó, rất là nhiều những cái du khách của Việt Nam của chúng ta sang bên này du lịch cũng không khác gì là những người Trung Quốc sang bên Việt Nam du lịch, giống như là Linh vừa quay trong hai video vừa rồi đâu. Đó. Tuy nhiên ấy, cái lượng người Việt Nam của chúng ta sang đây du lịch ấy đông là vào, có nghĩa là rất là nhiều người sang bên này đông nhất ấy là vào dịp mùa hè mọi người ạ. Đó, còn Trung Quốc thì họ sang bên chúng ta du lịch chủ yếu là họ đi vào mùa đông. Mùa đông mới là mùa du lịch của những cái người Trung Quốc nói chung mọi người nhé. Đó, đây cũng là một trong những cái lý do mà tại sao là rất là nhiều người già người ta đổ xô sang Việt Nam là như vậy. Đó, mình muốn gọi là truyền đạt lại cái thông tin này để mọi người có một cái nhìn nó đúng đắn hơn về cái sự việc này, về nó một cách khách quan hơn. Đó, chứ không phải là Việt Nam chúng ta không sang đây du lịch được. Việt Nam sang nhiều lắm. Mùa hè mình sang đây có mà xếp hàng cả từ buổi sáng nhé. Có những đoàn du lịch người ta phải xếp hàng từ 7 giờ sáng, từ 6-7 giờ sáng mà đến tận 10-11 giờ trưa mới sang được. Trong khi cái cung đường từ gọi là từ cửa khẩu này sang cửa khẩu kia nó chỉ cách vài trăm mét thôi mọi người ạ. Nhưng mà do quá đông cho nên là làm những cái gì mà liên quan đến gọi là thủ tục giấy tờ ấy thì nó sẽ mất nhiều thời gian hơn. Đó. Và kể cả những cái việc là những người già Trung Quốc sang Việt Nam thời gian gần đây này thì mọi người lo lắng rằng là ui, trong hành lý của họ sẽ để những cái chất cấm hay là những cái hàng hóa gọi là ma túy hay là những cái gì mà nó nguy hiểm ấy, hay là bị cấm ấy. Thì cái đấy thì chúng ta cũng không cần phải lo đâu mọi người ạ. Bởi vì là mỗi cái người mà bước qua cái khu vực cửa khẩu ấy thì họ phải gọi là họ phải đi qua mấy cửa cơ. Thứ nhất là họ phải qua bên Đông Hưng của họ thì họ cũng phải quét qua máy quét này. Sau đó là người ta sẽ kiểm tra những cái quyển sổ, ví dụ như là sổ thông hành hay là những cái sổ mà liên quan đến hộ chiếu visa chẳng hạn, thì họ đầy đủ giấy tờ họ mới qua được Đông Hưng nhé. Sau đó thì sang bên Việt Nam cũng như vậy, họ phải quét hành lý này, quét thân nhiệt người này và tóm lại là đầy đủ giấy tờ thì mới có thể sang bên mình được, chứ đâu phải là cứ thế là bước từ bên này sang bên kia, đúng không? Làm sao mà đi cái kiểu đấy được. Hàng cấm làm sao mà nếu mà nói về hàng cấm thì nói thật chứ
chả ai vận chuyển hàng cấm qua cái con đường cửa khẩu quốc tế chính này cả, bởi vì là mọi người cứ tưởng tượng là đi sân bay như nào, có nghĩa là kiểm tra ở sân bay như nào thì ở đây nó y hệt như vậy, nó không khác gì cả mọi người ạ. Cho nên là làm sao mà có thể mà đem hàng cấm hay gì qua đây được. Đó. Rất nhiều người thì mọi người thực ra là mọi người chưa đi cho nên là mọi người cũng chưa biết thì cũng đúng thôi. Đó. Thì cũng không phải là cái gì quá là nặng nề. Tuy nhiên là Linh cũng muốn truyền đạt lại để mọi người nắm bắt thông tin. Tại vì đúng là nếu mà chưa có trải nghiệm thực tế hay là đến tận nơi thì có nhiều cái thực sự là nếu mà chỉ nghe trên truyền thông ấy, thì nó không hẳn là ok đâu. Còn những cái gì mà Linh đang quay đây thì chính xác chính là cái thực tế đời thường của Trung Quốc hiện tại. Đó. Đây là một cái con đường mà sẽ có rất là nhiều những du khách của Việt Nam chúng ta đến đây hàng ngày. Tuy nhiên là hôm nay không phải cuối tuần, với cả là đây không phải là mùa du lịch của Việt Nam cho nên là rất là ít. Nó không phải là đông như những cái dịp hè được. Dịp hè thì mọi người đến đây, mọi người thứ nhất là mọi người phải xếp hàng vài tiếng mọi người mới bước qua được đến đây. Thứ hai là người thì chật kín luôn, toàn là người Việt Nam. Mặc dù đây là một con phố, một con đường của Trung Quốc. Đây là con đường mà rất là nhiều những du khách của Việt Nam chúng ta yêu thích này. Bởi vì đây có rất là nhiều những cái gọi là những cái món ăn vỉa hè, đặc biệt là phù hợp với giới trẻ. Còn những người lớn tuổi hơn thì là mọi người sẽ thích đi đến những con đường khác. Ví dụ như là đi mua sắm này, đi mua sắm quần áo giá rẻ này, hay là đi mua những cái vật dụng khác. Còn chủ yếu là đây là con đường mà để vui chơi thôi, vui chơi ăn uống là chính. Thêm nữa là ở hai thành phố biên giới này và đặc biệt là Việt Nam của chúng ta ấy, thì phải nói thật rằng là rất là nhiều những cái người dân ấy, những cái gia đình ấy phụ thuộc vào cái gọi là vào cái thành phố biên giới này của Trung Quốc rất là nhiều, bởi vì là họ mỗi ngày họ phải sang đây làm việc. Thứ nhất là sang đây là những bạn trẻ, những bạn nào mà có gọi là có học, có bằng cấp ấy, thì sang đây làm những cái công việc mà nó nhẹ nhàng hơn, ví dụ làm bàn giấy, văn phòng thôi. Còn những cái người mà lao động chân tay thì họ sẽ làm cái nghề xách hàng ấy, như lúc nãy mình vừa quay đấy. Đó, và cái nghề xách hàng đấy vẫn là một cái nghề nghiệp chính của những người ở dân cư địa phương. Và đây, đặc biệt là những cái khu vực như vậy thì những người bán hàng này toàn là người Việt Nam. Họ bán những cái sản phẩm liên quan đến ăn uống, ví dụ như là trứng vịt lộn này, hay là những cái món ăn khác. Vâng, thưa quý vị, vừa rồi thì Linh đã có một chuyến đi trên những cái con đường của thành phố này để xem là cuộc sống của họ thì có những cái xáo trộn gì hay là có bị ảnh hưởng gì không sau khi mà có tin tức là về dịch bệnh mới. Tuy nhiên là sau khi xác nhận ấy thì báo chí cũng đã xác nhận rồi và cũng đã lên Thời sự Việt Nam rồi. Đó là một căn bệnh sốt xuất huyết của Congo mà thôi. Đó, chứ không phải là một cái căn bệnh nào đó mà liên quan đến Trung Quốc. Đó, thì thêm nữa là Linh cũng đã nói về cái vấn đề là rất là nhiều người già của Trung Quốc thì thời gian gần đây là họ ồ ạt, họ tràn sang Việt Nam để đi du lịch, và đây là một cái sự đột biến. Và trong cái video này thì Linh cũng đã phân tích về những cái nguyên nhân, về những cái lý do đó rồi. Và thêm nữa là những cái lo lắng của quý vị khán giả ấy, thì đương nhiên thì đó cũng không phải là những cái lo lắng không có cơ sở, đúng không? Nhưng mà chúng ta cũng hãy tin tưởng vào những cái cơ quan an ninh của Việt Nam. Chắc chắn là khi mà họ sang với Việt Nam của chúng ta thì họ sẽ nằm trong cái sự kiểm soát của những cơ quan an ninh rồi. Đó, đây là chuyện của nhà nước, của chính quyền. Bản thân Linh chỉ là một cái người đưa tin, đó, một cái người đưa tin và đưa tin một cách nó thực tế, một cách khách quan nhất. Đó, Linh thì cũng không dám là nói xiên nói sẹo đâu, bởi vì nó cũng rất là nó vừa là không tốt, với cả là mình sẽ cảm thấy là nó không ok với chính bản thân mình. Đó. Ngoài ra thì là ở hai cái địa phương biên giới này thì mình không dám nói đến những cái khu vực cửa khẩu khác, thì ở hai địa phương biên giới này thì cũng có rất là nhiều những người Việt Nam làm những ngành nghề mà liên quan đến ví dụ như là những ngành nghề lao động chân tay này, xách hàng hóa này, hoặc là những cái ngành nghề mà liên quan đến xuất nhập khẩu, hay là có những cái bạn có kiến thức hơn, có những cái bằng cấp thì làm những cái nghề, nói chung là những cái nghề mà mang tính bàn giấy, văn phòng ở bên Đông Hưng Trung Quốc này. Đó, vậy nên là cái việc là giao thương hay là những cái việc là giao thương kết nối giữa hai thành phố biên giới nó thực sự là rất quan trọng, khi mà chúng ta nói gì thì nói thì Trung Quốc vẫn là một cái đất nước mà láng giềng của chúng ta, đúng không? Đương nhiên là cảnh giác thì vẫn phải cảnh giác thôi, nhưng mà làm ăn thì vẫn phải làm ăn mọi người ạ. Chúng ta không thể mà yêu cầu mọi thứ đều 100%, đều không thể như thế được.
gần như là không thể thấy được, trừ khi là bây giờ nếu mà chẳng hạn là chúng ta lo sợ dịch bệnh đi, hay là lo sợ một cái gì đó nó rất là bất an bất ổn, thì chỉ có là chúng ta đóng cửa biên giới hay gì đó thì chúng ta lại giống Bắc Triều Tiên mất rồi, đúng không? Thì cái gì gần như là nó cũng có cái giá của nó, theo Linh là như vậy. Quan trọng là chúng ta kiểm soát và quản lý nó như thế nào thôi. Đó. Thì cảm ơn quý vị đã theo dõi video. Sau đây thì Linh sẽ tiếp tục di chuyển trên những cái con đường của Trung Quốc, và sắp tới cuối tháng này thì Linh sẽ đi sâu vào trong thành phố Nam Ninh hoặc là thành phố Quế Lâm của Trung Quốc để quay thêm rất là nhiều tập về cuộc sống ở Trung Quốc. Cảm ơn mọi người đã theo dõi. Xin chào và hẹn gặp lại.